Người phụ nữ chỉ đưa cho tôi 80.000 tệ. Sau lưng cô ta liền hiện ra một bóng quỷ, như thể lúc nào cũng có thể vặn gãy cổ cô ấy. Này, cậu ngẩn người cái gì vậy? Tôi muốn nhắc cậu một chuyện. Cậu đừng dọa tôi. Nói như thể tôi sắp chết đến nơi vậy. Tôi không thích cậu lắm. Tôi biết rồi, không cần cậu nhắc tôi. Tiếp đó tôi thấy sắc mặt anh ta càng lúc càng xấu. Trong hốc mắt thậm chí còn có vệt nước mắt. Cái tôi nói không thích không phải là con người cậu, mà là khí tức trên người cậu. Tôi thấy cậu có vấn đề, nhưng cũng không nói rõ được vì sao. Ra là vậy. Vậy tôi tha thứ cho cậu. Lý Nhã liếc tôi một cái, rồi đạp ga chạy đi. Vừa bước vào nhà, ta thấy ba tôi và Tám Thúc đang uống rượu. Qua đây xin lỗi lão Tam đi. Con có làm sai đâu. Xin lỗi cái gì? Phản rồi à? Mày còn dám cãi tao à? Đại ca thôi thôi. Nó còn là trẻ con. Anh nhìn kìa, mất 2 con heo rồi. Đại ca, tôi với em ba kiếm tiền toàn bằng mồ hôi công sức. Một cái mất liền 2 con heo. Thiếu mất 1.000 tệ đó. Đâu phải số tiền nhỏ. Thằng bé ở chỗ tôi hơn 1 tháng. Muốn ăn gì thì ăn, muốn uống gì thì uống. Tôi còn mua quần áo mới cho nó. Nó bỏ việc đi tôi cũng không nói gì. Đi thì thôi. Con làm heo nhà tôi chạy mất. Nghe lão Tam nói nhảm. Tôi tức đến mức bật cười. Tô Cường, con còn cười được à? Mau xin lỗi lão Tam đi. Chuyện này tôi nhất định không chịu thiệt. Tôi kể lại toàn bộ sự việc. Ba mẹ tôi lập tức im lặng. Họ cũng không ngờ Tam Thúc ruột lại mắng tôi là đồ ngốc. Con bảo Tam Thẩm không cho tôi ăn cơm. Đại ca đừng nghe Tô Cường nói bừa. Sao em có thể nói vậy được? Lão Tam, con ruột tôi thế nào? Chẳng lẽ tôi không biết sao? Đại ca, chuyện này chắc là hiểu lầm. Lão Tam, dù thế nào đi nữa cũng không thể mắng Tô Cường là đồ ngốc. Nó là cháu ruột của em mà. Thấy lão Tam mồ hôi nhễ nhại, cơn giận trong tôi cũng nguôi bớt. Nghĩ đến việc ông ấy dù sao cũng là em ruột của ba. Tôi lấy tờ giấy vẽ đại một lá bùa, gắn chân ngôn vào rồi đưa qua. Tam Thúc, lát nữa chú về núi đốt cái này đi, rồi hô một tiếng đào, heo mất sẽ tự quay về thôi. Ha ha. Tố Quách, đừng quậy phá linh tinh. Đó là mất 2 con heo đó. Cậu tưởng mất 2 đứa con à? Hô một tiếng là về sao? Không về được tôi đền tiền. Tam Thẩm cứ cầm đi thử xem, không hiệu quả thì tôi đền tại chỗ. Tam Thẩm còn muốn nói gì đó, nhưng bị Tám Thúc kéo đi. Chăn nếp, chuyện này không trách con. Lão Tam với vợ nó thế nào bà rõ mà. Bồi thường chút tiền là được rồi. Tô Cường à, đừng trách ba mắng con. Ba con sĩ diện, thật ra từ đầu ba con đã không trách con. Ba con nói, nếu con không phải đứa giỏi giang, ở chỗ lão Tam chưa tới 1 tháng đâu, không quá 3 ngày là về rồi, con đi chắc chắn có lý do. Nghe mẹ nói xong, tôi tiện tay lấy ra 2 vạn tệ đặt trước mặt ba tôi. Ba tôi sững sờ, hỏi tôi lấy ở đâu ra. Tôi nói dối là xem việc rất chuẩn, người ta cho, xem toàn mấy chuyện tà môn. Tuy hơi vớ vẩn, nhưng thân phận này lại rất hữu dụng. Ít nhất thì ở chỗ bà tôi cũng có tiếng nói. Thế hệ của ông ấy là như rất vậy, rất kiêng kỵ những chuyện kiểu này. Tiền thì ông ấy cũng không muốn nhận, phải tôi năn nỉ mãi ông mới chịu lấy, nói là để dành cưới vợ cho tôi. Sáng sớm hôm sau, Tam Thúc Tam Thẩm vội vàng chạy tới. Vừa thấy tôi ánh mắt hai người liền khác hẳn. Tam Thẩm liên tục xin lỗi, nhìn tôi đầy kính trọng. Tam Thúc vốn là người khá điềm tĩnh, vậy mà lần này suýt nữa thì quỳ xuống trước nói tôi là cháu ruột của thần tiên hạ phàm. Lão Tam rốt cuộc là chuyện gì vậy? Đại ca, anh không biết đâu, em về đốt lá bùa đó. Làm đúng theo lời đại chất nói, mấy con heo thật sự tự chạy về luôn. Nhưng như vậy vẫn chưa là gì. Sáng sớm nay em còn sợ ngây người. Heo trong nhà tự xếp hàng lên núi, ăn xong thì ngoan ngoãn nằm im. Tô Cường à, chú sai rồi, chú thật sự biết lỗi rồi. Tam Thúc nhìn tôi đầy kính sợ. Cuối cùng ông cũng hiểu ý nghĩa những lời hôm qua của tôi. Tô Cường à, cháu theo chú về đi. Chú cho cháu mỗi tháng 60 bao, bao này nối bao kia. Lợn nái sắp đẻ rồi, chuẩn bị đẻ heo con đó, giao hết cho cháu muốn làm sao thì làm. Chúng ta không can thiệp. Ba tôi tuy cũng kinh ngạc nhưng rất bình tĩnh, nhìn tôi cũng có chút khác lạ. Không ngờ tôi thật sự có bản lĩnh. Trước sự tầm bốc của lão Tam tôi không phản ứng gì. Tôi nhìn chằm chằm vào mắt họ. Khí vận trên đầu hai người hiện ra trước mắt tôi. Trên đầu Tam Thẩm là màu sắc. Tôi đã biết điều đó có ý nghĩa gì. Đại diện cho việc sống không đứng đắn, có rất nhiều mối quan hệ phức tạp. Màu càng rực thì quan hệ càng loạn. Màu sắc trên đầu Tam Thẩm dần ngả sang đen, ý là sắp gặp xui xẻo. Người đàn ông chỉ liếc Tam Thẩm một cái, liền kinh ngạc phát hiện trên đầu Tam Thẩm xuất hiện thêm một luồng tài vận. Anh ta chợt nhận ra Tam Thẩm có thể đã ngoại tình. 3 đứa con của Tam Thúc đều không phải con ruột. Ba mẹ, con đi mua ít sách đây. Tô Cường, con phát hiện ra gì đúng không? Sao lại nhìn kiểu đó vậy? Nói cho Tam Thúc nghe đi, đều là người nhà. Nếu con không nói, Tam Thúc ngủ không yên đâu. Ai là người một nhà với ông? Tam Thúc, có vài chuyện cứ thuận theo tự nhiên thì hơn. Mê mông, trên đường đến hiệu sách, Tô Cường dừng lại ở quầy báo. Nhóc con, muốn kiếm tiền không? Kiếm tiền gì? Nhóc con, tôi có đô hay cho cậu đây. Hàng tốt do dân buôn từ Nga mang về. Tôi mua và mất 500, bán cậu 400, đây là tài liệu đó. Đưa tôi xem thử. Tôi chỉ liếc một cái, trong lòng như nổ tung, chứ trên đó tôi đều đọc được hết.
Năng lượng không đến từ thức ăn, mà đến từ kim ốc hỗn độn trên trời, ở đền con của vũ trụ. Hàng tốt chứ? 200 bán không? Thôi được. Cậu cầm đi. May mà gặp được thằng ngốc. Bán được cái đồ rách này. Không biết lão già trộm của ai. Nếu không có tao thì chẳng ai mua thứ rác này. Hóa ra là đồ trộm. Nhưng tôi cũng không nghĩ nhiều, không ngờ tai họa lớn đang âm thầm kéo đến. Giờ có tiền rồi, ra ngoài mua ít quần áo thôi. Còn chưa kịp ra cửa, đã có 8-9 người xông vào sân. Không phải đại hoàng nha sao? Các anh làm gì vậy? Tấm da dây kia là mày mua đúng không? Bát ca, chính nó mua đó. Dám động vào đồ của bát ca tao. Chặt tay trước đã. Cho chúng một bài học. Muốn xem tay tôi thì xem các người có bản lĩnh đó không? Còn muốn lấy tay tôi nữa không? Anh em à, tấm da dây đó là đồ của thiếu gia Quách Nghị. Nếu anh không giao ra thì coi như chọc thủng trời rồi. Sẽ chết người đó. Đúng vậy anh em, xin anh đừng đối đầu với Quách thiếu. Là tôi lỡ tay. Biết là đồ của Phật tử mà còn dám động vào. Đã là đồ trị giá hơn 100 triệu thì dễ xử rồi. Gọi hắn tới đây, bảo hắn tự xử lý chuyện này. Anh em, cậu gan thật đấy. Đợi Phật tử tới. Hy vọng cậu vẫn cứng như vậy. Khoảng hơn 20 phút sau, Quách Nghị dẫn người xông vào. Tôi liếc nhìn, khoảng hơn 10 người. Tố đại sư, Quách thiếu, anh có ý gì vậy? Cho người tới chén tôi sao? Tố đại sư hiểu lầm rồi, là hiểu lầm. Nguyên ba, rốt cuộc là chuyện quái gì vậy? Tao bảo mày đi tìm đồ. Sao mẹ kiếp lại tìm tới nhà Tố đại sư? Mày mà không cho tao lời giải thích thì mày khỏi sống nữa nghe chưa? Tôi cố ý quát hắn một trận. Ha, chẳng phải chỉ là một bản tài liệu thôi sao? Tố đại sư thích thì cứ đưa cho Tố đại sư là được. Nguyên ba, Tố đại sư là ân nhân lớn của tôi. Quách Nghị, sau này các người phải kính trọng anh ấy như kính trọng tôi và cha tôi vậy. Nghe rõ chưa? Rõ rồi. Đại sư hiểu lầm rồi, thật sự là hiểu lầm. Ngài xem tôi phải bồi thường thế nào? Tôi Quách Nghị mà còn cãi lại thì đúng là bất kính với ngài. Đã Quách thiếu nói vậy rồi, tôi cũng không tiện truy cứu nữa. Bồi thường thì không cần, cũng không mất mát gì. Thôi bỏ qua đi, con không mau cảm ơn Tô đại sư. Cảm ơn Tô đại sư, cút đi. Sau đó thấy Quách Nghị ra hiệu, Nguyên ba cùng đám người hắn mang theo kéo hết bọn tay chân nằm dưới đất ra ngoài. Còn bản thân hắn thì chưa có ý định rời đi. Có chuyện gì vậy? Đại sư, tôi muốn nhờ ngài đưa tôi đến một nơi bảo vệ tôi bình an. Xong việc 200.000 ở Láo Âm Sơn. Và trong nói chuyện, nói đi, rốt cuộc là sao? Tô đại sư, mày biết ngũ tiên gia Đông Bắc chứ? Hồ, Hoàng, Bạch, Liễu, Hôi, ngũ vị tiên gia đều có thần thông. Tô đại sư, đó chỉ là cách nói của thế gian với bản lĩnh của ngài đi giang hồ. Mày từng gặp những thứ đó chưa? Tôi mới thức tỉnh chưa lâu, sao có thể gặp những thứ đó? Cậu nói tiếp đi. Tô đại sư, Hồ, Hoàng, Bạch, Liễu, trong đó Hồ là Hồ tiên, Hoàng là một đạo môn sa sút, Bạch là người giữ làng, Liễu là giao long muộn hóa rồng, còn Hôi là thần tài. Nói chính xác là một tiên 4 người. Cũng có thể là một tiên gia 4 đạo thống. Nói cách khác, người đời thờ tiên gia thực chất là thờ con người. Đúng vậy, mô tiên gia thực chất là đạo môn giữ hương hỏa. Nghĩ tới đây tôi thấy rùng mình. Cái gọi là ăn hương hỏa là một dạng oán lực. Người được thờ cúng sẽ được che chở nhờ sức mạnh đó. Theo cách nói của chúng tôi, thứ này hại người lợi mình, nói thẳng ra là lấy vận khí người khác cho mình. Tô đại sư, Hồi tiên gia làm nghề thăm dò phúc địa tìm bảo vật, còn gọi là trộm dầu nên mới được gọi là thần tài. Còn tôi là hậu nhân của Hôi tiên gia. Vì tôi tu Phật tính nên được gọi là Phật tử. Bề ngoài không thấy có bản lĩnh gì, nhưng người đứng sau tôi thì chưa chắc đâu. Là Âm Sơn, trong tài liệu ghi chép, bên trong đó có thứ gì đó. Có lẽ là thứ đã sống cả ngàn năm. Tôi muốn lấy chút mớ của nó, nhưng ai ngờ còn chưa tìm được cửa. Lần trước đã bị Sơn Tiêu quật ngã ở đó. Đại sư, lần này tôi dẫn người theo, không cần ngài ra tay, chỉ mong ngài bảo vệ tôi chu toàn. 20 vạn được không? 30 vạn được chứ? Tôi lập tức đồng ý. Quách Nghị có chút bất ngờ mừng rỡ, rồi hẹn trước với tôi, sáng mai 8 giờ lái xe tới đón tôi. Đến ngày hôm sau, Quách Nghị đến rất đúng giờ. 2 chiếc xe kim bôi màu trắng đỗ trước cửa nhà tôi. Người đàn ông vừa bước chân vào mảnh đất này liền cảm nhận được áp lực quỷ dị, như thể có thứ gì đó đang nhìn chằm chằm vào anh ta. Chỗ quỷ quái này chắc chắn có vấn đề, có thứ bẩn thỉu, không phải tôi đối phó nổi. Tên kia trông quê mùa thế này, giống hệt một thằng nhà quê, toàn thân chắc không đáng nổi 10 đồng. Anh tìm hắn đến làm gì? Hoa hồng. Tôi đã cảnh cáo cô rồi, người tôi tìm không phải để các cô đào lỗ, không liên quan tới các cô, đừng ở đây lại nhảy linh tinh. Mấy con chuột các người cũng cứng miệng thật đấy. Nói anh là Phật tử thì anh thành Phật chắc. Hôm nay tôi không hỏi, nhưng cũng cảnh cáo anh, thứ bên trong tà môn lắm, đừng để hắn gây rối. Ha ha, đại sư đừng để bụng, hắn vốn tính vậy.
Tôi gật đầu. Nhiệm vụ của tôi là bảo vệ Quách Nghị, còn người khác nói gì tôi không để tâm. Con đường này chẳng phải là con đường năm xưa tôi đi bắt cá sao? Đây là con sông tôi quen từ thuở nhỏ, dựa núi, tựa nước kéo dài bất tận, nhìn ngang thành dãy núi, nhìn dọc như trường phong. Phật tử nói không sai, đây đúng là một long mạch chân chính. Thật sự quá khó tin. Nghe đồn Chu Hoàng phái từng phá hết long mạch Đông Bắc. Theo lý chỉ còn sót lại một. Không ngờ còn có một kẻ lớn hơn. Anh xem, rõ ràng là buổi sáng mà có mây ngũ sắc. Đây là con rồng đã thành khí hậu. Hai vị lần này đi chuyến này chưa chắc dễ. Vùng âm sơn nhỏ bé này lại khí mạch liên miên. Đúng là long mạch, nhưng là long mạch Dấu Châu. Thân nằm dưới đất. Nếu tôi không nhìn nhầm, đây chính là đầu của nó. Con cả âm sơn chỉ là phần trên mắt của nó. Theo bác Quài nói, núi chắn gió thì gió thuận, nước tụ rộng thì nước linh. Nơi này gió hòa, nhưng nước không có nguồn, vấn đề rất lớn. Vậy rốt cuộc có làm không? Bày trận lớn thế này, đừng để chuyến này uổng công. Nói xong hai người chia ra Nam Bắc, cứ đi một đoạn lại bố trí một người. 10 người nhanh chóng vào vị trí trong rừng và ven bờ, đều sắp xếp xong xuôi. Ban đầu tôi còn tò mò, không biết họ đang làm gì. Sau đó, khi tôi nhìn kỹ thao tác của một người, tôi sững sờ, họ đang trốn thuốc nổ. Sau đó người mua thuốc nổ ở lại trong núi. Cô Hoa Hồng ở Đế Đô làm chỉ huy cũng ở lại, còn lão học dẫn chúng tôi rút về khu an toàn. Đợi mọi người ra hết, ông ta hét một tiếng nổ trong bộ đàm. Phía Tây thật sự tà môn quá. Xảy ra chuyện rồi, xảy ra chuyện rồi. Chuyện gì vậy? Chảy mứu rồi, toàn là mứu. Cầm không nổi, như giếng phun bị nổ tung. Gì, bên tôi cũng vậy. Hắn không chạm vào mứu, từng mảng sông bị nổ tung ra. Dưới đáy sông có thứ gì đó. Tôi hình như thấy một cái chân bị xích sắt khóa lại. Gọi lớn lên đi. Hình như xảy ra chuyện rồi. Những người khác đâu? Không ổn rồi, có chuyện rồi. Bình tĩnh, bình tĩnh. Quy củ của bọn họ tôi cũng hiểu rồi. Loại này chỉ gọi bằng biệt danh, hoặc dứt khoát không gọi gì cả. Kết quả tên râu rậm kia bỗng hoảng lên, gọi thẳng tên Hoa Hồng Đế Đô, nhưng gọi mãi vẫn không có phản hồi. Lúc này ngoài tôi ra ai cũng hoảng. Dù họ rất sợ hãi, vẫn vội vàng quay về chỗ nổ. Khoảng 7-8 phút sau, khi tới nơi, mọi người đều đồng loạt dừng bước, nhìn nhau kinh hãi. Núi La Ưng bị nổ tan hoang, dòng sông đổi hướng, trông vô cùng thảm hại, nhưng không thấy cảnh mú me khắp nơi như bộ đàm nói. Chỉ có một điều là thật, người Quách Nghị mang theo đều biến mất. Bốn phía trống trải, yên tĩnh đến đáng sợ. Mau đi tìm Hoa Hồng. Tên này bình tĩnh hơn râu rậm, vẫn gọi bằng biệt danh. Quách Nghị gật đầu, trao đổi ánh mắt với mấy người khác, rồi đi tìm người. Vì tôi phải bảo vệ Quách Nghị nên đi theo sau anh ta, nhưng không hiểu sao, tôi luôn cảm thấy có người đang nhìn chúng tôi. Chính xác là đang nhìn tôi. Cảm giác đó khiến tôi nổi da gà, làm tôi nhớ lại lúc bị đoạt xác trước kia. Tố đại sư, ngài phát hiện ra gì sao? Tôi luôn cảm thấy có người đang nhìn chúng ta. Vừa nói xong cảm giác đó lại tới. Tôi đột ngột nhìn về phía nam, giây tiếp theo toàn thân lạnh toát. Dưới một cây hòe giá cách khoảng 10 mét, có một cô bé váy lên đỏ như mù đứng đó. Nó không có mắt. Da đầu tôi tê dại, nhưng chớp mắt, thứ đó đã biến mất. Đại sư sao vậy? Đừng dọa tôi hoàn hồn lại. Nói thật là tôi cũng bị dọa sợ. Tôi cảm nhận được, thứ đó không phải tôi hiện tại có thể đối phó. 10 người mất tích chắc chắn liên quan tới nó. Dây theo. Bộ đàm vừa rồi cũng nhắc tới dây theo. Đại sư, ngài không sao chứ? Anh nói anh thấy dây theo à? Đừng dọa tôi. Giờ ra đầu tôi tê dần không ngừng. Sắc mặt Quách Nghị xấu đến cực điểm. Quách thiếu gia, nếu tin tôi thì mau rời đi. Thứ đó không phải tôi đối phó nổi. Tôi nghi là nó ăn thịt người. Muộn rồi thì không ai đi được. Dù vẫn còn sợ hãi, tôi vẫn giữ đạo đức nghề nghiệp, nói ra trực giác của mình. Nhưng hai vị đường chủ đã hạ lệnh khai sơn rồi. Không lấy được dầu thì coi như uổng công. Nói thật lúc đó tôi cũng không hiểu dầu là gì. Mãi sau này tôi mới hiểu ra, đào mộ thì lấy vàng bạc châu báu, ít ra còn có giới hạn. Thường không động tới thi thể, còn giữ chút kính sợ, biết chừng mực. Còn bọn trộm dầu thì trộm cả bảo vật. Lũ chuột dựa vào oán lực, tự cao tự đại, không hề có giới hạn. Chỉ cần là bảo vật, dù là thi thể, chúng cũng vét sạch không chừa gì. Đó cũng là lý do vì sao Hoang Đại Tiên bị ví như thần tài. Vì làm giàu không có điểm dừng, nhưng trộm dầu thường trộm động thiên phúc địa, thỉnh thoảng mới đào mộ. Hôm nay rõ ràng là trường hợp đặc biệt, rõ ràng họ đã tìm được phúc địa, nhưng lại không biết bên trong ra sao. Quách thiếu gia, tôi nói thẳng trước, thứ đó rất đáng sợ. Tôi chỉ có thể cố hết sức bảo vệ anh. Nếu không bảo vệ được, đừng trách tôi. Tôi nghiến răng nhìn anh ta. Cuối cùng anh ta khẽ gật đầu. Từ đó có thể thấy, thứ gọi là mưu kia có sức mê hoặc với hắn quá lớn. Trước ranh giới sống chết,
Hắn đã chọn lòng tham. Tôi cũng không nói thêm gì, cúi sát người nấp phía sau, nhưng cảm giác bị nhìn chằm chằm vẫn còn. Thế nhưng từ đầu đến cuối, tôi không còn thấy thứ tràn lan kia nữa. Tìm thấy rồi, tìm thấy rồi. Người phụ nữ kinh ngạc phát hiện bãi cỏ còn xanh tốt giây trước, giây sau đã hóa thành cỏ dại tùm, đồng thời xuất hiện rất nhiều bia mộ. Ngay sau đó, người phụ nữ như bị thứ gì đó chạm vào, rồi đổ thẳng xuống giữa vòng mộ. Rốt cuộc là chuyện gì vậy, Mai Quý? Những người khác đâu rồi? Tôi cũng không nhớ nữa. Anh, phía sau lưng tôi sao thế? Mấy người cũng nhìn qua, nhưng Phật tử và mấy người khác đều lắc đầu, nói rằng chẳng thấy gì cả, nhưng biểu cảm của họ ngày càng căng thẳng. Rõ ràng, họ rất tin lời người phụ nữ Đông Bắc này, so với việc gặp thứ gì đó ban đêm. Thì giữa ban ngày mà thấy được, còn đáng sợ hơn. Ngược lại tôi gan dạ hơn một chút, nhìn theo hướng ngón tay chỉ, bỗng mở to mắt. Là thứ mặc đồ đỏ kia, một tay của nó đã đặt lên mắt lão huyệt cưu rồi. Thế mà lão huyệt cưu vẫn không hề hay biết. Tôi hiểu rồi, thứ này hình như chỉ tôi và người phụ nữ Đông Bắc mới nhìn thấy. Đúng là quỷ quái khó lường, thứ này đúng là quá tà môn. Tôi theo bản năng túm lấy cánh tay ức với suy nghĩ cứu được ai thì cứu người đó, kéo mạnh người phụ nữ Đông Bắc gần nhất, chạy liền mấy bước ra xa hơn 10 mét. Sau đó phía sau vang lên tiếng hét thảm, khiến chim sẻ bay loạn khắp trời. Tôi cũng không dám quay đầu, lảo đảo chạy một mạch về chỗ xe, lúc này mới yên tâm hơn chút. Cảm ơn anh. Rõ ràng trong lòng anh ta hiểu, nếu không có tôi, anh ta chắc chắn không thoát được như họ. Có phải anh sớm biết có thứ như vậy không? Hay là các anh đều biết? Chỉ cần lúc nãy tôi do dự một giây là tôi đã bị lột ra 8 lớp rồi. Vậy sao anh không nói với anh ta? Tôi... Trời đất ơi! Đồ khốn kiếp! Thế này chẳng phải hại người sao? Cảm ơn anh đã cứu tôi. Thứ đó là sơn thần. Trong giới chúng tôi gọi là sơn sư. Tài liệu ghi là một thứ nhỏ, còn bị phong ấn, nên bọn tôi muốn thử xem. Cũng là lần đầu gặp phải, không ngờ lại chớt hiểu. Nghĩ đến thôi đã rùng mình. Trong đầu toàn là thứ đó. Đó là đại khủng bố mà liên bang kiêng kỵ nhất. Tôi có cảm giác mình đã gây ra đại họa rồi. Việc của tôi xong rồi, tôi đi đây. Thấy tôi định đi, anh ta cố ý gọi tôi lại, rồi lấy trong xe ra 300.000 tiền mặt, đưa cho tôi. Tôi cũng không nói gì, cất tiền xong thì rời đi. Đạo sĩ Quách nghỉ, anh ta lấy điện thoại cục gạch ra gọi. Lần này không ăn tối nữa, có người phụ nữ Đông Bắc cũng ở lại. Còn có ở Kính Lão Ưng Sơn hay không, tôi không quản được. Nhận tiền thì làm việc tương xứng. Tục mưa có câu, lời hay không quản được kẻ muốn chớp. Quỷ, họ muốn vào thì cứ đi chớt đi. Sau chuyện này tôi đóng cửa ở nhà 2-3 ngày, chuyên tâm đọc sách tu luyện. So với Da Dê, tôi càng để ý tới Mỹ Linh, trông không hề đơn giản. Dù tôi xoay sở thế nào cũng không có phản ứng. Ngày nay tôi có đột phá về chân ngôn, mộ gia tu hành tự giác không cần đường tắt. Đó là một bộ pháp, tôi bước một bước liền bay xa 5 mét. Theo giới hạn tâm cảnh của tôi, Đạt Đại Thừa có thể đi một bước 10 mét, xem như có chút thành tựu. Nhưng tôi chẳng hề kích động, trong lòng chỉ còn sự bình tĩnh. Nghĩ tới tà vật áo đỏ kia, tôi còn chấp niệm phải mạnh lên. Chút thực lực này còn xa mới đủ. Tôi ngồi đọc sách trước cổng sân thì anh hai đột nhiên trở về. Cha đi trong cổng nhà máy, không có ở nhà. Đi tìm cha về đây, tao có việc. Em không biết cha làm ở đâu, chắc anh cả biết. Tao bảo đi thì đi. Đâu ra nhiều lời vô ích thế. Sao hả, không ngốc nữa là dám cãi tao à? Tin tao đánh mày không? Tôi mặc kệ anh hai giơ tay định tát tôi. Tôi nhíu mày cũng chuẩn bị ra tay. Láo nhị, thì anh cả và cha cùng về tới. Ôi trời, Tô Cường, vào đây đi, có chuyện. Đã vậy lão nhị cũng về rồi. Vậy tôi nói luôn, chia nhà đi. Trước hết tôi nói rõ, tôi không muốn chia. Với tư cách con trưởng, tôi phải ở nhà chăm sóc cha mẹ. Hừ, anh cả, từ nhỏ tới lớn chỉ anh khéo miệng. Ba mẹ đều thích anh, còn tôi làm gì cũng không xong. Được rồi, đừng nói nhảm nữa. Chia hay không chia? Chia, tất nhiên là chia. Lần này tôi về chính là để chia nhà. Trong tay tôi có 16.000, là tiền cha mẹ tích góp mấy năm nay. Tôi giữ 1.000, ba anh em mỗi người 5.000. Không đúng lắm, tôi nghe mẹ nói không chỉ có 16.000 đâu. Hơn nữa đã chia nhà. Chẳng lẽ không tính cả căn nhà sao? Dù rẻ cũng phải tính chứ. Nhà mình ít nhất cũng bán được 2.000. Căn nhà này là trước kia thôn cấp cho tao. Mày cũng muốn chia à? Cha con tính rõ ràng. Con làm vậy là vì tốt cho cha. Chia xong thì mọi thứ rõ ràng. Khỏi để con phải tra hỏi. Hơn nữa Tô Cường còn nhỏ thế này, nó cũng đòi chia tiền, không hợp lý đâu. Với lại trong tay cha đâu chỉ có 16.000. Mẹ đã nói với con qua điện thoại rồi, cha còn dư thêm 20.000 nữa. Ha ha, nói là không lấy được tiền bồi thường nhà máy, thực ra là không muốn nói cho anh em tụi con, muốn để hết cho thằng Ba. Số tiền đó không phải của tao, là thằng Ba tự kiếm, tao giữ cho nó cưới vợ, không được đụng tới. Cha lớn tuổi rồi, sao còn tự lừa mình thế? Thằng Ba là thằng ngốc. Nó kiếm được 20.000, là tao điên hay mày điên? Tao không cần biết, tao muốn 25.000. Lấy tiền này rồi, từ nay về sau tao không xin gia đình một đồng nào nữa.
Nếu không thì tao còn thua cả heo chó. Từ lúc anh hay gọi tôi là thằng ngốc, sắc mặt cha lập tức tái mét, nhưng ông vẫn nhịn không bùng phát, mà nhìn sang chị tôi. Mọi người không đùa đấy chứ. Chia nhà còn phải nhìn mặt Tô Cường, nó là cái thá gì? Cha đưa cho anh 2 đi. Con còn tiền, đừng vì chút tiền này mà phiền lòng. Con lời so đo mấy chuyện này, nói cho cùng cũng chỉ 20.000. Trong phòng con còn hơn 300.000 nữa. Con không để tâm. Được rồi, lão nhị, 25.000 thì 25.000. Đây là giấy chia nhà, mày ký đi, tao đưa tiền cho. Ha ha ha, cha bị sao thế này? Thật sự tin thằng Tô Cường à? Ha ha ha, vậy thì tốt quá. Tôi ký. Lão nhị, mày cầm tiền của em mày, thì coi như cắt đứt quan hệ với em mày. Sau này mày sẽ hối hận. Giờ đổi ý, chỉ lấy 5.000 vẫn còn kịp đấy. Cha đúng là già hồ đồ rồi. Tô Cường là cái thá gì chứ? Chỉ là thằng ngốc, mới bình thường được 2 ngày mà tưởng mình thành Tôn Ngộ không à. Nó không nhận tôi thì thôi, tôi còn sợ nó bám lấy tôi ấy chứ.